những dự án của Money4Go Việt Nam có gì hấp dẫn? Các sản phẩm trong thị trường Fintech và SaaS mà chúng tôi đang phát triển có gì thú vị? Cùng lắng nghe series Project Stories, bạn sẽ không chỉ có cái nhìn rõ hơn về các giá trị sản phẩm mà Money4Go Việt Nam đã tạo ra và mang đến cho người dùng, mà còn hiểu hơn về hành trình phát triển sự nghiệp của các Forwardian tại môi trường làm việc đầy năng động này. Bạn đã sẵn sàng cho câu chuyện ngày hôm nay chưa? Let's make it together! Hello, chào mọi người. Mình tên là Đúc. Hiện tại mình đang là Principal Frontend Engineer và hiện tại đang lead dự án SEO Web. Mình là Kenta, mình là lập trình viên backend của team SEO Web. Role của chị là tên của chị là Wendy và role của chị là QA. My name is Hana. I'm working as an engineer lead for the SEO team. SEO Web là một cái portal để mà hỗ trợ nhân viên ngân hàng số hóa các tác vụ của họ. Ví dụ như là giúp ngân hàng quản lý các cái giao dịch, quản lý các cái khiếu nại của khách hàng. Trước khi mà nhận được cái sự hỗ trợ của SEO Web ấy, thì các ngân hàng ở bên Nhật người ta sẽ thực hiện các cái tác vụ của bên họ bằng cách là yêu cầu khách hàng tới trực tiếp ngân hàng để mà ký kết giấy tờ, hoặc là ví dụ như trong việc mở tài khoản thì bên phía nhân viên ngân hàng cũng yêu cầu để gặp trực tiếp khách hàng. Thì với việc sử dụng SEO Web thì khách hàng không cần phải tới ngân hàng để làm việc trực tiếp với các nhân viên ngân hàng. Thay vào đó thì khách hàng sẽ sử dụng một cái platform gọi là Banking App để gửi các yêu cầu tới ngân hàng, và ngân hàng sẽ sử dụng SEO Web để thực hiện các tác vụ ở trên đó. Dự án là tập trung vào để giúp cho những người lớn tuổi ở vùng quê có thể tiếp cận được các dịch vụ của ngân hàng tốt hơn. Plan web của mình là được sử dụng bởi các cái nhân viên ngân hàng. Tiêu là để cho nhân viên ngân hàng nhìn thấy các cái yêu cầu từ khách hàng. Thì các yêu cầu có thể là cầu mở tài khoản, yêu cầu thay đổi địa chỉ. So it means that we provide a service for the local bank in Japan, and then local banks provide a service for their consumers in the Japan as well. Provide a modern system and provide a more comfortable banking service for the consumers. This is our mission. So we support the service for the local banks. So their local bank service is not competitive compared with the mega bank in Japan. Như hồi nãy anh có chia sẻ thì đây là một cái platform hỗ trợ nhân viên ngân hàng và khách hàng của họ có thể làm việc thông qua website, nên đó là một cái đặc điểm của fintech. Thì SaaS của cái hệ thống SEO Web này được thể hiện qua hai cái điểm chính. Thứ nhất là người dùng không cần phải tải và cài đặt phần mềm khi mà có một cái nâng cấp mới. Và thứ hai nữa là cái hệ thống của mình cũng có thể dễ dàng để mà scale up khi mà số lượng người dùng tăng lên. User có thể sử dụng ở bất kỳ đâu miễn là có internet. SEO Web có thể dễ dàng mở rộng và thu hẹp các tính năng tùy theo từng bank, đảm bảo thông tin tài chính của người dùng an toàn. SEO Web là nền tảng mà mình triển khai trên nền tảng đám mây, cho nên là khách hàng không cần phải cài đặt gì hết, miễn là có một cái điện thoại với internet là có thể truy cập được. Hiện tại thì team anh đang sử dụng React.js kết hợp với cả TypeScript để làm frontend cho SEO Web. Đây là một cái combo mà cộng đồng frontend sử dụng rất là nhiều. Cái thứ hai nữa là hiện tại thì team cũng đang sử dụng React Testing Library để mà cover phần testing cho dự án. Để mà control cái convention code thì hiện tại team đang dùng ESLint, Prettier và Editor Config. Ngoài ra thì về phần backend thì team cũng đang sử dụng một ngôn ngữ rất là phổ biến, đó là Golang. Về các stack trong cái dự án của mình về backend thì team mình dùng ngôn ngữ Go. Đó là một ngôn ngữ mà nổi tiếng trong những năm gần đây nhờ cái tính gọi là đơn giản, dễ bảo trì. Nói chung mình cũng là một fan của ngôn ngữ Go. Cơ sở dữ liệu thì team mình dùng MySQL với Redis. Đơn giản là team mình đã dùng từ trước rồi nên là mình dùng theo luôn. Về CI thì team mình dùng GitHub Action với lại Circle CI. Có hai mục đích khác nhau của việc sử dụng hai cái phần mềm đó. Thì GitHub Action chủ yếu team mình dùng để hiện chạy các cái unit test, còn Circle CI là để triển khai cái build và triển khai cái phần mềm lên cloud.
Hệ thống cloud của team mình là dùng chủ yếu là Amazon, tất cả các dịch vụ của Amazon, trong đó nhiều nhất là Elastic Container Service, Amazon S3. Về dịch vụ mail thì team mình có dùng SendGrid. Nhưng mà theo mình thấy thì các hệ thống mà cần gửi mail thì cần phải đảm bảo hai yếu tố. Một đó là cái hệ thống đó cần phải đáng tin cậy trong việc gửi cái email tới khách hàng. Cái tỷ lệ bị rơi rớt nó không có quá nhiều. Thứ hai đó là có thể gửi được một lượng lớn email trong một khoảng thời gian. Thì SendGrid nó hỗ trợ rất tốt hai cái đó. Ban đầu mình cũng không biết Golang, nhưng mà sau đó cái mình đọc lướt mình hay lướt mấy cái trang tin tức về kỹ thuật, mình thấy là Go nó mạnh về concurrency. Lúc đó khi mình đang làm C# thì mình cũng làm liên quan tới thread để mà crawl dữ liệu về rất là nhiều. Thế là mình nhìn thấy Golang nó mạnh về concurrency, thế là mình chuyển qua mình thử Golang. Sau đó cái mình lại nhận ra là Golang là ngôn ngữ của Google, mình lại càng cảm thấy tin tưởng hơn. Và sau này cái mình lại để ý là thấy Docker, Kubernetes đều viết bằng Golang, nên là mình lại càng tin tưởng vô quyết định học Golang. Thật ra thì khi mà tham dự dự án CL Web thì mình gặp một vài cái thử thách. CL Web là một cái dự án về banking cho Nhật Bản. Thành ra là những cái policy mới ở bên Nhật Bản khi mà so sánh với bên Việt Nam thì nó cũng là một thử thách cho không chỉ mình mà cả team member nữa. Thông qua cái việc tìm hiểu các cái policy mới đó thì mình đã giải quyết được những cái nghiệp vụ mới so sánh với lại cái nghiệp vụ bên Việt Nam, và mình cũng đã học hỏi, thông qua đó mình cũng học hỏi được thêm nghiệp vụ về banking ở bên Nhật Bản. Ngoài ra nữa thì cái thách thức thứ hai đối với team mình là CL Web là một phần của một cái dự án mà đòi hỏi sự collaboration với các cái team member ở đa quốc gia, ví dụ như là Nhật Bản, Ấn Độ. Thành ra là rào cản ngôn ngữ nó cũng là một cái khó cho anh khi mà join vào team. Bằng cái việc là được trao đổi trực tiếp với các member ở các bên trực tiếp hàng ngày thì dần dần tụi anh đã hiểu nhau và đã có một cái sự giao tiếp nó liền mạch, giải quyết được các vấn đề. Hơn nữa thì tụi anh cũng sẽ học hỏi thêm được văn hóa từ các nước khác như là Nhật hoặc là Ấn Độ. Thì hiện tại mình thấy có Terraform là cái mới mà mình có thể học được, thì mình nhìn thấy nó rất là thuận tiện để mà thiết kế cái cơ sở hạ tầng, tự động hóa cái việc xây dựng hạ tầng cho cái khi mà mình deploy cái sản phẩm của mình. Cái thứ hai là một cái mà ngày xưa mình không nghĩ tới, đó là dùng Google Sheets để quản lý thông tin. Mình không ngờ là dùng Google Sheets nó có thể có cách trình bày mà nó mang lại hiệu quả như vậy. Đó là hai cái mà hiện tại mình thấy mình đạt được, mình học được. Về thử thách, khi mà mình mới vô CL Web, mình thấy là CL Web nhìn cũng đơn giản, nhưng mà một thời gian mình nhận ra là có một thử thách rất là lớn, đó là quản lý các cái sự khác nhau giữa các tính năng giữa các cái ngân hàng. Bởi vì mình dùng chung một mã nguồn và một tính năng của ngân hàng này nó có thể là chung mã nguồn với tính năng của ngân hàng khác, chỉ có một số sự thay đổi nào đó, và việc quản lý cái sự thay đổi đó rất là khó. Kèm theo nữa là khi chỉnh sửa nó thì mình cũng khá là lo là việc chỉnh sửa tính năng của ngân hàng này có thể ảnh hưởng tới ngân hàng khác mà mình không nhận ra. Do là Rogic làm việc với nhiều bạn ở những nước khác như là Nhật Bản và bên Ấn Độ, nên là cũng có cơ hội được tiếp xúc với cách làm việc của mấy bạn ở bên hai nước đó. Còn về thử thách thì là do là phải giao tiếp bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau á. So again is we can provide how to say we work with the global members as you know, so we have so many Japanese members, so we need to collaborate with them a lot. Yeah, for that more challenging, as you know, so we are in Vietnam, so the financial situation is a little bit different. Hai cái từ đầu tiên mà anh nghĩ là nó khá liên quan tới nhau, đó là teamwork và respect. Thì đặc biệt như anh thấy ở team anh thì mọi người làm việc với nhau một cách rất là tôn trọng nhau. Khi mà có những cái issue xảy ra thì mọi người rất là thoải mái để mà thảo luận rồi đưa ra những cái solution. Với một cái dự án mà tụi anh vừa mới được handle đây khoảng một nửa năm, thì cái việc mà xảy ra conflict giữa các member thì nó không thể tránh khỏi. Nhưng mà bằng việc trao đổi một cách thẳng thắn thì tụi anh đã giải quyết được các vấn đề. Sau những cái vấn đề đó thì
tụi anh có những cái achievement nhất định. Cái việc mà tụi anh nhận được những cái achievement đó nó không dừng lại đó, mà tụi anh còn nhận được rất là nhiều những cái sự động viên kịp thời tới từ line manager, không chỉ bên Việt Nam mà cả bên Nhật Bản nữa. Mình thấy là môi trường công ty là thân thiện, và tới khi mà mình hoạt động ở trong team nhỏ của mình thôi, mình thấy mọi người trong team cũng thân thiện, kể cả bên Việt Nam với bên Nhật. Một người mà nội tâm như mình mà cũng có thể hòa nhập được là chứng tỏ là nó thân thiện rồi. Một cái đặc biệt thứ hai mình thấy đó là sự tỉ mỉ. Các dự án trước mình cũng chưa thấy là quản lý từng chi tiết trên giao diện nhiều chi tiết tới như vậy, chi tiết trên từng ô chữ, từng chữ, rồi lại chi tiết đi tới tận từng column, và phải có những cái tài liệu để chỉ rõ là column nào để đi tới cái ô nào trên giao diện, và nó tốn khá là nhiều công sức, nhưng mà đó là mình thấy nó tỉ mỉ tới như vậy. Cái cuối cùng mình thấy là team mình cũng đang cố gắng thử nghiệm dùng AI để tăng cái hiệu quả công việc. Thì hiện tại cũng chỉ đang trong quá trình thử nghiệm, nhưng ít nhất mình thấy là đó là một cái định hướng mà có thể gọi là đổi mới. Respect là mọi người trong team đều tôn trọng nhau và làm việc sẽ hỏi ý kiến của nhau để mà đưa ra quyết định. Từ thứ hai là teamwork. Mọi người trong team thì lúc làm việc thì cũng hợp tác với nhau rất là tốt, và không những ở bên Việt Nam mà còn hợp tác rất tốt với các bạn ở bên Nhật và bên Ấn nữa. Thứ ba là speed. Tuy là mọi người kỳ vừa rồi thì làm việc chạy 3 project song song, nhưng mà mọi người vẫn release đúng hạn và đảm bảo được chất lượng. Let's make it. Let's make it. Let's make it Let's make it together.